Ôi, nhiều đấy. Nhiều chưa kìa. Ôi, Cả dưới đây này. Cả trong kia kìa. Kinh quá. Nắm rắn thế không biết mọi người. Ui này. Gớm chưa kìa. Đâu. Ôi, trong xe này. Trong xe này. Ôi. Xe có tô có rắn cả. Em mở mấy đồ phát là phòng tay vào phát nhìn rắn luôn. Đâu? Nó chạy đâu rồi? Đừng nước cái này ra thế nào? Nó chạy đâu rồi? Anh vừa nhìn thấy đây chứ? Vừa đây nó nằm luôn ngang chỗ này luôn. Nằm ngang đây luôn. Cô hay này con chui cái lỗ này này. Đây, có lỗ rồi. Đâu? Đấy, cái lỗ này. Đây đúng không? Hay Nó chui vào cái trong lỗ xe rồi. rồi. Nào. Nập ra thế nào? Nập cái lỗ ra thế nào? Ôi, nhiều đấy. Nhiều chưa kìa. Ôi, Cả dưới đây này. Cả trong kia kìa. Kinh quá. Nắm rắn thế không biết mọi người. Ui này. Gớm chưa kìa. Bắt hộ em ấy. Ui giời, xem này sao nóng rắn thế. Ui người xem này. Ui to thế, cái đầu to này. Đầu này to nha. Đột biến luôn đấy. Ui chết rồi. Anh bắt hộ em ơi. Đây nó quen rồi. Đây luôn. Đầy nên thật rồi. Ui này, các kiểu này. Ui sao nó chui vào xe em ấy nhỉ? Nhiều chưa? Thì anh đã lâu quá. Xe em đỗ lâu rồi, em đỗ hơn 2 tháng rồi. Ui hơn 2 tháng này cơ. Vâng. Thảo nào nó có cục đây này. Hơn 2 tháng rồi nó chả vào. Như kiểu đang trong phối ấy nhỉ. Chuột nó vào nó cắn dây điện, rắn nó vào theo rồi. Kinh quá. Nào khỏe cái này này chưa? Nó đang cuốn nhau rồi. Này. Luôn vào đây này. Ui dồi kinh không? Quá kinh khủng luôn mọi người nhé. Ôi cứu giúp em ơi. Ui giời ơi sao chặt thế. Bánh xe kia còn có kìa. Trong bánh xe còn có kìa. Ôi dồi. Nó có khả năng là nó nên nó bắt chuột rồi. Bởi xe em trước em đi bảo dưỡng là bắt là một ổ chuột con mà. Ôi ôi, nó vào nó ăn chuột rồi. Và ăn chuột rồi. Ôi, nó phỉ mầm đúng không ạ? Mầm. Ôi, nó dính với nhau, không lôi được ấy. Rách thử cái lốp ra các anh. Nhấc cho được nốp. Cắn chết. Cắn chết. Đang chui trong nốp ấy. Đấy mà sờ vào nó cắn chết. Ôi, nhiều chưa? Quá nhiều luôn. Bắt nó xuống đường thế nào? Ôi, nó đang trắng xóa này. Trắng tinh tỉnh. Ui ôi. Gớm chưa? Bắt mấy con xuống đường thế nào? Ghê nhỉ. Trơn cắn. Bỏ xa ra tí. Ui đây. Kinh không? Chưa. Nó dính hết với nhau rồi. Ui dồi. Kinh quá. Anh bỏ gọn đồ cho em nhé, không bắt đồ em nhé. Đấy, thấy chưa? Rất nhiều rắn luôn. Ui, nó bảnh như này. Ui, sợ gì? Quá sợ Này, luôn. cắn không chết ngay không anh? Cái này cắn chết ngay. Ôi, này, những con này chết này. Ôi, nó dính hết vào đây rồi. Nhiều thế. Ôi, các anh bắt cẩn thận nhá. Tay đầu đấy. Ấy, ghê chưa? Có ngăn không? Tôi tạo một này con này đã, xong bắt dần này. Dính hết vào đấy rồi. Dính hết hả anh? Dính đấy rồi, bắt mấy con này vào túi đã. Mấy con này vào đi. Em là thợ điện mà. Ui ôi, đây một đống Ghê đây. thế nhỉ. Quá nhiều luôn mọi người ạ. Ui nó xì. Con nào mà giữ nó bảnh nó mầm này. Quá không? Trắng này. Con này trắng gớm chứ. Gớm quá xinh cảm. Nào lên tay luôn nhỉ. Ôi, nó dính hết vào đây này. Nó đang dính như này mà. Thấy chưa? Đây, bảnh ơi, các kẽ này. Này, con này đang vần mình trong kẽ này mọi người này. Bóc con này ra. Đấy, thấy chưa? Con kia nó bổ. Còn con ở dưới cái lốp luôn, nó có mặt Kinh đi. chưa? Quá chi là kinh khủng luôn. Đây. Đấy. Ôi, cái bánh này. Con này thu cái hai giờ sao nó ra được không? Giờ tìm cách làm sao Bóc cho con nó này trước đây. ra cơ. Đấy trước. Rồi. Cuốn đầy các cái kẽ này mọi người nhé. Kẽ này. Kéo cái kích lốp không ạ? Đấy, cầm cái đuôi ra. Đây. Ra rồi. Đấy. Đấy. Ôi giời ơi. Ui ôi. Kinh chưa? Con chui hẳn trong kia nhỉ. Còn con kia mới khó kìa. Con chui mày thì sao đỡ ông này lên nhỉ? Con này mới khó Nhớ ra này. được, nhớ ra được anh. Đây còn con này thôi mày. Cái đuôi nó đấy. Đây rồi. Ra rồi. Đây. Rồi. Ôi, kinh không? Mày thế. Quá may luôn. Ôi còn trong một lốp này. Cái nốp xe giờ. Đây. Đấy ra xoay kia ra. Kinh quá.
Cô nó đang bò mầm mầm xoạt xoạt thế nhá. Này như số điện thoại của anh ở trên video anh biết gọi ấy. Nhiều quá. Không em cái túi em mặc. Thì có con này thú à, nước trong cái nốt nhỉ. Chưa được anh. Tháo không để tháo. Chắc là anh dùng trên đường cắn chết. Rồi, ôi ôi lật của này ra này. Wow, giời ơi. Ôi anh ơi, Ôi, chưa. ôi đây có sót một con này. Ôi, chắc vẫn ngoài vẫn sót con kìa. Chưa hết à? Ôi, Nó bắt chưa hết à? bò từ đây ra. Nó bò từ đây ra hả? Bò từ đây ra. Ui giời ơi, vậy cái đường đi nó trong cái bụi rồi. Có khả năng đỗ trong đây nó bụi này ra rồi. Này nó chui cái cống lên này. Ôi, Cái cống. Một phát từ đây ra. rất cơ mình. Từ dưới à? Ôi, cái này. Mình ngang con đằng sau nữa này. Nó làm người này, thấy không? Nó ở đâu nó ra này. Đây thì trong vườn này em thấy bò mắt ra luôn. Gớm chưa? Quá gớm luôn. Ui nào. Nghe chưa? Kinh này. Ôi nào. Chui ngay trong bụi ra. Nhạy nhạy luôn mọi người. Bóng này. Nó bắt nó bỏ nó vào túi là người bóng thế. Ô con này chết rồi sao? Con này đây. Ừ. Ôi giời. Ui không chết đâu. Ui chưa? Không đùa được nhỉ. Ui ôi. Cứ giả vờ. Gớm ăn chưa mọi người? Ui. Đấy, xem nào. Gớm nhỉ. Không nó nằm bết hết cả cái dây xuống này. Đây, Mình biết tại đây nhìn sao. kinh này. Ngoắc đây này. Gớm ăn quá. Anh kiểm tra kỹ hộ em nhé. Thải vào cái xe của anh mùi hôi kinh khủng luôn. Toàn hôi mùi cứt rắn này nhỉ. Ui dặn đến luồn dưới cái này ý. Nè, Không ra thử đây nhá. ở trong Nó này. bắt chuột đi. Chuột nó nằm ổ đây Ra mà. thử đi lên chuồn đây không biết đâu. Bánh à? Đùa. Luồn đấy là mình không thể biết, không kiểm tra nổi. Không thấy bùng dùng gì. Có bắt đốt con kia vào đi Cái này kiểm tra như nào. Kinh không? Dữ nhỉ. Kinh quá. Đây là những con rắn bé nó còn vào được, cái rắn to chắc không vào được. Không chịu được. Nghiêm túi rắn luôn. Đây dùng cái trang này. Túi rắn luôn mọi người nhá. Ui còn dữ chưa? Anh không kiểm tra hộ em bên trong nữa xem còn nữa. Gớm ăn luôn. Nhưng tìm nốt bên trên cái này. Tìm nó ở trên xem còn có nào. Quần áo các thứ luôn. Vâng em đi làm xa mà em làm công trình mà. Đồng xe. Kiểm tra hết trên buồng lái chứ nào. Xem đây cái đâu rồi. Sao con chui cái gầm xe này không đúng về hoạt động đây đó. Dùng hết đấy các cái kẽ xem có. Hết rồi. Hết rồi mọi người. Anh em mình bắt Chơi nhỉ? của anh ấy một túi to này. Cầm túi rắn nấc đi xem có lại. Cho đây là mọi người. Ui, Cho nặng em chưa? phòng nhá. Tại vì cái con rắn này chỗ nào nó cũng len rồi mọi người. Nhiều khi Con rắn- nó bé tí này. Con rắn này nó nguy hiểm lắm. Đấy mọi người xem trong túi mà nó còn đang bành kìa. Đấy mọi người xem. Nó phành gớm chưa? Bây giờ anh em mình sẽ mang cái túi rắn này về cho mọi người nhá. Thì anh em mình sẽ còn rất nhiều tập video hấp dẫn nữa mọi người, thì nhớ bấm đăng ký để theo dõi tập tiếp theo mọi người nhá. Chào mọi người, cảm ơn mọi người nhá. Bye bye.